Nè nó bu cáo đen bà mới thấy nè cô nè. Đó đang quay gì đó không coi. Đâu ra đây con. Ông bà kia có muốn 2 cây thì bà đi chịu không Không biết, cây này cây bàn là 10 cây hết còn 1 cây. Nó được lại cái vô cháy cái đầu là nó chết cái đó luôn anh ơi. Cái nào đốt á. Thì đốt anh này. Vậy hả? Lấy ga anh quẹt lên vừa sạch cái quẹt ga nó cháy luôn. Á đủ. Đúng rồi. Làm thử đi. Lấy quẹt vừa đốt là nó khỏi có độ cho nó. Mày coi bên đây tao múa lửa rồi. Má tao cản tao. Đốt rồi nó bật nó hết đâu. Không sao đâu. Múa lửa là triệu view luôn đó nha. Vậy hả? Ui, triệu view á, triệu view á. Chịu luôn. Chịu luôn, chịu luôn. Anh đô. Mới để treo đó. Hết chai luôn, bấm hết chai luôn. Rồi mua chai mới luôn. Tôi chở kẹo có cái đầu hít thấy không? Hỏi đây. Cản tao à. bớt lại luôn nha. Mặt lên bớt lại luôn. Bớt luôn mà. Đó không bớt. Đẹp không? Vậy ta mới đi quay. Đẹp. À, cháu có con gà vịt không đây con khò cho cô. Hồi Tết tôi đi qua chợ Pha đó, có thằng đi lót ở bên Đồng Tháp chứ thằng đó An Giang mình đó nó quay đâu không trắng luôn. Tôi đi đâu hết buổi thế chưa đó, mà ông dày. Nó phà xuống kìa, đứng ở đây, Phải không? Hỏi đi. Thấy ông ra đây vậy Cái mày. ổ thấy không? Cái ổ đó, ổ trước mặt đó. Cái hoàng ra đó không? Dớt cái ổ đó rớt đi. Qua đi. Quay lại đậu cái đó đi. Ha. Múa lửa. Quẹt mà ngược gió nghe không nổi. Không có đâu. Cây máy đâu rồi? Mua cây khò luôn. Đốt nãy nghe đẹp lắm hả? Kìa. Mua cây khò đỡ hao. Đất gì tên gì vậy? Hậu xe kéo. Hậu xe kéo cái cây hả? Rồi đó hả? Bấm gì đó. Rồi nốt vô đây. Ở đó ông lại Sam. Lắm này ơi. À.
cái này nãy tao không lên. To lửa đó. Vô một. Dây không? Dây không? Không phải vậy đi, vậy đi, vậy đi. Viết vô, để không đẹp. Cái này để không kẹp rồi, để tao cho không kẹp đó. Này mà là cấp cứu của anh An. Thôi, cảm ơn. Cảm ơn nha. Qua đi. Quẹt đâu, quẹt đâu? Thôi cho mọi người chai mới đi, trên này chị không nói đâu. Quá tiếng rồi. Đây lắm á nghe anh Thanh. Đâu có luôn nha. Quay cô.
Chạy nó coi. Rồi xe qua đi. Rồi xe qua đi. Tao thù mấy con kiến này. Làm gì vậy? Quay không? Dân mình tôi quay không? Còn hả? Hai tao bấm chưa? Không. Tàu thôi. Để quay tàu thôi để cho không á. Quá chạy xe luôn. Xe. Xe sao kìa anh Liền? Rồi qua đi. Giảm rồi, chạy cho giảm thôi. Lại chạy giảm thôi. Tàu thôi để trơn á. Quay rồi đi. Xe kìa. Xích vô. Đụng không bây giờ. Nó buồn. Đang nó coi như vậy mới đại ca. Nó coi đó còn chạy đó. Đang hỏi với tao qua tới hả? Qua đi cô ơi.
chị em biết viết bao nhiêu người cho nút. Cắn 1 triệu thì nói cho cắt. Kiếm lên vuốt không? Ồ, xe này mới dữ. Tập trung trên đó kìa. Ông nội ơi, biết ông nội nghĩ ngắn con phổi nó đỡ phổi nó hoài. Đi.
xe nó ve ông thầy luôn. Dùng quay cái cây kìa. Để tới nào kêu tao ra đốn cái bàn tao chém đó đó. Buông đi lãng đi. Kéo ra. Cái điện, cãi không? Các bác nha. Quay đi. Rồi, buông gốc đi, buông gốc. Cắt buông đi. Chợ có ngoài á, chợ ngoài cắt khúc đi. Còn không bạn. Kéo lên. Kéo ra. Ha. Hai, ba. Dính dây nha. Được rồi, hút rồi.
Không có tiền luôn. Hôm nay dính tan Ở rồi. dưới đất rồi còn trắng mà. Treo qua được không? Trời, không cho qua luôn, không cho, không cho. Hút vô hả? Nó chạy đi. Chạy đi, không nhanh chậm. Alo. Để xe bảy chỗ chú đi chờ lại. Hiểu không? Không. Thế cái cây sắt đó mà có điện nữa.
Đây này lấy cái dài luôn hả, là lấy gần đâu hả? Ngay cái biển báo đó nè. Sao mà hiểu ý anh em quá vậy? Anh lợm sao mà hiểu ý anh em quá vậy? Ôi gà tôi đá từ nhỏ lớn tôi biết. Dây không? Dây Dây bự dây nhỏ. dây 3 tấn á. Dây 2 tấn rưỡi còn không được đó. Cái lưng con nó đau, con thép hơi hơi thôi, không có băng qua được. Cô chút là cô lấy đổ hết cái gì dùm đi coi. Đó. Có gì nè. Đầu nào lên trước. Đây, đầu nào. Đây. Thẳng giờ mình rồi đó. Một, hai, ba. Cái tài đó. Rồi, thẳng vô. Anh tìm chim. Đó. Chạy đầu cái này chạy á. Đừng thế lại kẹt nó chạy đầu xuống đó. Chưa rồi đâu còn lắm.
Lùa đẹp đẹp vô anh Lượm ơi.